Mùa hè đến rồi, anh em sử dụng PC bể cá thì cũng đừng lo lắng, bởi vì chúng ta luôn có giải pháp để có thể giúp cho bộ PC luôn luôn mát mẻ. Và đây là một cấu hình một bộ PC bể cá anh khách dùng để chơi game thì đơn giản thôi, được trang bị CPU Intel Core i5 14500, bao bì chủ là B760M Prime đến từ Asus và bao bì chủ này là bao bì chủ DR5. Và lời khuyên của mình đấy chính là những bạn nào mà sử dụng bao bì chủ này thì nên lưu ý một chút là chúng ta sử dụng 14500 đổ lại thôi. RAM sẽ là RAM 32GB và card là RTX 4060. Để giải quyết được vấn đề liên quan đến cái nhiệt độ về phần lâu dài thì anh khách đã lắp thêm 3 quạt đặt bên dưới để dùng để hút gió mát vào, và qua đấy thì toàn bộ PC luôn luôn mát mẻ.